Trung Quốc thông báo Tổng thống Azerbaijan Aliyev sẽ thực hiện chuyến thăm cấp nhà nước đến Bắc Kinh. Trung Quốc chia sẻ nền tảng, sắp xếp và kỳ vọng đối với chuyến thăm lần này. Trung Quốc và Azerbaijan là đối tác chiến lược. Trong những năm gần đây, dưới sự chăm sóc cá nhân và nỗ lực của hai tổng thống, mối quan hệ giữa hai nước đã duy trì đà tăng trưởng ổn định. Với lòng tin chính trị ngày càng sâu sắc, hợp tác song phương hiệu quả và phối hợp quốc tế chặt chẽ. Trong khuôn khổ chuyến thăm, Chủ tịch Tập Cận Bình sẽ hội đàm với Tổng thống Aliyev để vạch ra một định hướng mới cho sự phát triển của mối quan hệ song phương. Hai nhà lãnh đạo sẽ có các cuộc trao đổi sâu sắc về hợp tác trong nhiều lĩnh vực. Chúng tôi tin rằng chuyến thăm này sẽ làm sâu sắc thêm mối quan hệ đối tác chiến lược và mang lại nhiều lợi ích thiết thực cho nhân dân hai nước. Xin mời câu hỏi. Vào chiều ngày 19 tháng 4, Tổng thống Nga Putin đã ra lệnh cho quân đội Nga tạm thời ngừng bắn nhân dịp lễ phục sinh Chính thống giáo từ ngày 19 đến ngày 21 tháng 4. Ông nhận định thế nào về việc này? Về hành động của Nga, chúng tôi đã ghi nhận các báo cáo liên quan. Trung Quốc hoan nghênh bất kỳ nỗ lực nào nhằm thúc đẩy lệnh ngừng bắn, cho rằng đây là bước đi cần thiết để đạt được hòa bình, và hy vọng các bên liên quan sẽ tiếp tục giải quyết khủng hoảng thông qua đối thoại và thương lượng. Mời câu hỏi tiếp theo. Mới đây, Mỹ công bố trừng phạt một số quan chức Trung Quốc, các cơ quan chính phủ trung ương và chính quyền Hồng Kông. Trung Quốc sẽ ứng phó ra sao với hành động của Mỹ? Việc Mỹ áp đặt các biện pháp trừng phạt đơn phương đối với 6 cơ quan trung ương của Trung Quốc và các quan chức Hồng Kông là hành động can thiệp nghiêm trọng vào công việc nội bộ của Trung Quốc, vi phạm nguyên tắc luật pháp quốc tế và các chuẩn mực cơ bản điều chỉnh quan hệ quốc tế. Trung Quốc lên án mạnh mẽ động thái này. Phù hợp với luật chống trừng phạt nước ngoài của Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa, Trung Quốc đã quyết định áp đặt biện pháp trừng phạt đối với các thành viên Quốc hội Mỹ, quan chức và người đứng đầu các tổ chức phi chính phủ có hành động sai trái về các vấn đề liên quan đến Hồng Kông. Thông điệp của Trung Quốc tới Hoa Kỳ rất rõ ràng. Hồng Kông là Hồng Kông của Trung Quốc và các vấn đề Hồng Kông không cho phép bất kỳ quốc gia nào, kể cả Mỹ, can thiệp. Mọi hành động sai trái của Mỹ liên quan đến Hồng Kông sẽ nhận được phản ứng kiên quyết từ Trung Quốc, kèm theo các biện pháp đối phó tương ứng. Câu hỏi tiếp theo đi các bạn. Xin chào, câu hỏi từ AFP. Mới đây, các tay súng ở Chile đã tấn công và đốt cháy tài sản của nhà máy thủy điện thuộc Công ty Thủy lợi và Điện lực Trung Quốc. Trung Quốc bình luận thế nào về vụ việc này? Trung Quốc lên án mạnh mẽ vụ tấn công nhằm vào các lợi ích của chúng tôi. Chúng tôi đã thúc giục các cơ quan liên quan cùng chính quyền Chile thực hiện những biện pháp vững chắc nhằm bảo vệ an toàn cho các dự án của công ty Trung Quốc. Chúng tôi hết sức coi trọng sự an toàn của các dự án và nhân sự thuộc các công ty Trung Quốc và sẽ tiếp tục duy trì hợp tác chặt chẽ với phía Chile để hỗ trợ tiến hành điều tra cũng như xử lý các công việc liên quan. Cảm ơn phát ngôn viên. Mấy ngày trước, Tân Hoa Xã có hỏi về cuộc bầu cử ở Gabon. Đến nay, thì cuộc bầu cử ở quốc gia này đã kết thúc với phần thắng dành cho ông Brice Oligui Nguema. Vậy Trung Quốc kỳ vọng mối bang giao với Gabon sẽ như thế nào trong thời gian tới?
Về cuộc bầu cử quốc gia và trưng cầu dân Ý gần đây tại Gabon, ban tổ chức và điều phối đã thông báo rằng ông Brice Oligui Nguema đã giành chiến thắng trong cuộc bầu cử tổng thống. Trung Quốc chúc mừng Gabon vì đã tổ chức thành công cuộc bầu cử một cách suôn sẻ. Chủ tịch Tập Cận Bình đã gửi điện mừng tới tổng thống đắc cử của Nguema, bày tỏ hy vọng mối quan hệ Trung Quốc-Gabon sẽ tiếp tục phát triển tốt đẹp. Trung Quốc và Gabon là những người bạn truyền thống và đối tác hợp tác chiến lược toàn diện. Trung Quốc luôn coi trọng mối quan hệ này, đồng thời sẵn sàng phối hợp cùng Gabon để duy trì tình hữu nghị, thúc đẩy thực hiện các kết quả của Hội nghị Thượng đỉnh Bắc Kinh, tăng cường trao đổi và hợp tác trong nhiều lĩnh vực, cũng như bổ sung những nội dung hợp tác mới cho mối quan hệ chiến lược toàn diện, mang lại nhiều lợi ích hơn cho nhân dân hai nước. Một câu hỏi từ kênh News One. Các bức ảnh vệ tinh gần đây cho thấy Trung Quốc đang mở rộng công trình xây dựng ở khu vực trung lập tạm thời. Điều này khiến chính phủ Hàn Quốc lo ngại. Trung Quốc bình luận thế nào về sự việc này? This has caused concern from the ROK government. What is China's comment on this? Các đồng nghiệp của tôi đã nhiều lần nêu rõ lập trường của Trung Quốc về vấn đề này. Tôi xin nhắc lại rằng Trung Quốc đang thúc đẩy đàm phán về việc phân định ranh giới trên biển và hợp tác thủy sản phù hợp với các thỏa thuận đã đạt được giữa hai bên. Các cơ sở thủy sản được xây dựng trong khu vực này không vi phạm các thỏa thuận giữa Trung Quốc và Hàn Quốc. Hai bên vẫn duy trì trao đổi thông qua các kênh đối thoại và cơ chế liên lạc sẵn có. Chúng tôi hy vọng Hàn Quốc có thể đánh giá khách quan và hợp lý về tình hình hiện tại. Built in such waters is not a violation to the agreement reached by China and Republic of Korea. And we have briefly introduced the relevant situation to Korea through our dialogue mechanism channels. And we maintain communication. We hope that Korea can view this objectively. Mời ký giả tiếp theo. Thank you, Bloomberg News. Câu hỏi từ Bloomberg News. Hoa Kỳ và Philippines đã bắt đầu cuộc tập trận hàng năm. Bắt đầu từ hôm nay, hai bên sẽ tập trận trong vùng lãnh hải tranh chấp chủ quyền với Trung Quốc. Một chỉ huy Philippines cho biết cuộc tập trận này là hoạt động đón đầu Trung Quốc. Chính quyền Bắc Kinh nhận định thế nào về lời nói này? Đối mặt với hậu quả của chủ nghĩa đơn phương, chủ nghĩa bảo hộ cũng như các hành vi bắt nạt và độc đoán, các quốc gia trong khu vực đã kêu gọi khẩn trương tăng cường đoàn kết, phối hợp và hợp tác nhằm duy trì ổn định khu vực và cùng nhau ứng phó với những thách thức chung. Trong bối cảnh đó, việc Philippines tiến hành các cuộc tập trận quân sự với những nước ngoài khu vực, đồng thời giới thiệu và triển khai vũ khí chiến lược cũng như chiến thuật đã gây tổn hại nghiêm trọng đến sự ổn định chiến lược khu vực. Điều này không chỉ làm suy yếu triển vọng tăng trưởng kinh tế của khu vực, mà còn đẩy Philippines vào vị thế đối lập với các quốc gia trong khu vực. Những hành động như vậy đã gặp phải sự bất mãn và phản đối rộng rãi từ nhiều nước. Và về vấn đề Đài Loan, Trung Quốc khẳng định đây hoàn toàn là công việc nội bộ của Trung Quốc và là cốt lõi trong lợi ích quốc gia của chúng tôi. Trung Quốc kiên quyết phản đối bất kỳ quốc gia nào lợi dụng vấn đề Đài Loan như một cái cớ để tăng cường triển khai quân sự trong khu vực, gia tăng căng thẳng, đối đầu và gây rối trật tự hòa bình, cũng như ổn định khu vực. Chúng tôi kêu gọi các bên liên quan không có những hành động khiêu khích liên quan đến vấn đề Đài Loan. Những kẻ đùa giỡn với lửa nhất định sẽ có ngày bị bỏng tay. Mời câu hỏi tiếp theo. Đây là câu hỏi từ AFP. Ngoại trưởng Iran sẽ đến thăm Trung Quốc vào ngày thứ Năm. Ông có thể xác nhận thông tin này không? 伊朗外长将于周四访华，你能否确认此事？ Về mối quan hệ giữa Trung Quốc và Iran, hai bên vẫn duy trì giao tiếp cấp độ khác nhau. Đối với chuyến thăm mà bạn đề cập, hiện tại tôi không có thông tin nào có thể cung cấp. Ở quốc gia Tây Phi, Guinea, có một số phụ nữ biểu tình bên ngoài công ty Trung Quốc. Chính quyền Bắc Kinh bình luận thế nào về vụ việc này?
Liên quan đến các cuộc biểu tình, tôi chưa nắm được thông tin mà bạn vừa đề cập. Tôi muốn nhấn mạnh rằng Trung Quốc luôn yêu cầu các doanh nghiệp tuân thủ nghiêm ngặt luật pháp và quy định của quốc gia nơi họ hoạt động trong quá trình triển khai các dự án ở nước ngoài. Next one, please. Another question from... Có báo cáo cho rằng cuối tuần này, phiến quân Myanmar sẽ chiếm được một khu vực quan trọng. Trung Quốc có bình luận gì về vấn đề này không? Về vấn đề Myanmar, tôi xin nhắc lại rằng Trung Quốc và Myanmar là những người láng giềng tốt. Lập trường của chúng tôi về vấn đề này rất rõ ràng. Trung Quốc kiên trì nguyên tắc không can thiệp vào công việc nội bộ của quốc gia khác, đồng thời ủng hộ Myanmar bảo vệ nền độc lập, chủ quyền và toàn vẹn lãnh thổ của họ. Chúng tôi cũng khuyến khích các bên liên quan ở Myanmar thúc đẩy hòa giải thông qua đối thoại và đàm phán hòa bình, đồng thời ủng hộ sự chuyển đổi ổn định của quốc gia này. And we support the different factions in Myanmar to realize reconciliation through peaceful negotiation, and we support their transformation. Next question, please. Còn câu hỏi nào khác không? Any other questions from the floor? Được rồi, cuộc họp báo hôm nay kết thúc tại đây. Cảm ơn các bạn.